mùa của hoa mình ấy. Mình sẽ cắm vào hoa mùa của mình, cắm vào hoa mùa đổ ống ấy. Mình sẽ cắm vào hoa mùa vàng nữa. Mình sẽ cắm bông hoa màu xanh nhé. Cắm bông hoa màu trắng nhé. Mình sẽ cắm bông hoa màu vàng nhé. Mình sẽ cắm bông hoa màu trắng nhé. Mình sẽ cắm bông hoa màu trắng nhé. Mình sẽ cắm bông hoa màu đỏ nhé. Mình đã hoàn thành phần cắm hoa. Xin chào tạm biệt các bạn.